Ở trong công thức này thì chúng ta cần có tỏi các bạn nhé. Chúng ta sẽ chọn lấy 3 nhánh tỏi. Bóc bỏ vỏ củ tỏi này các bạn này. Bây giờ chúng ta sẽ mài. Ta mài thật mịn. Đây chúng ta đã có thành quả là tỏi. Những người nào mà mới dùng lần đầu đấy thì chúng ta hãy cho một ít một thôi, vì tỏi nó có cái tính nóng và cay cho nên nó sẽ làm rát cái da của các bạn. Cho nên các bạn lần đầu tiên các bạn sẽ cho ít một thôi và sẽ tăng liều lượng ở những lần tiếp theo. Chúng ta sẽ cần một cái bát nữa cho ra đây. Đây là B1 các bạn nhé. B1 hỗ trợ rất tốt trong cái việc mà tái tạo da và nuôi dưỡng làn da khỏe mạnh. Chúng ta sẽ cho thêm 4 đến 5 viên B1. Các bạn dùng đến sữa chua không đường. Chúng ta cho thêm 1 thìa sữa chua không đường. Các bạn dùng đến 1 thìa mật ong, thêm 1 thìa mật ong nữa các bạn nhé. Mật ong đối với làm đẹp thì các bạn thừa biết rồi đúng không nào? Rồi chúng ta đảo đều hỗn hợp này lên. Bạn đảo thật đều để cho thuốc nó tan ra nhé các bạn nhé. Rồi bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng hỗn hợp. Chúng ta hãy làm sạch mặt của chúng ta. Làm sạch mặt và thấm khô. Sau đấy chúng ta sẽ cho một lượng. Các bạn sẽ cho lên những cái vùng nhăn hoặc là cho lên khắp mặt của chúng ta. Sau đấy chúng ta sẽ massage. Các bạn sẽ massage từ 5 đến 10 phút. Các bạn massage nhẹ nhàng theo hình vòng tròn nhé các bạn nhé. Các bạn massage từ 5 đến 10 phút. Massage từ 5 đến 10 phút rồi các bạn để nguyên ở trên da là 20 phút. Sau đấy các bạn hãy rửa sạch lại bằng nước ấm. Và lúc đó chúng ta lại dùng tiếp các bước như nước hoa hồng để làm dưỡng da, giữ ẩm da và se kín lỗ chân lông. Các bạn hãy làm thường xuyên 7 đến 10 ngày, các bạn sẽ cảm nhận thực sự là nó rất khác biệt. Các bạn hãy tin tôi là như vậy. Các bạn cứ dùng liên tục trong 7 đến 10 ngày. Các bạn sẽ thấy cái tác dụng của nó rất là rõ rệt với cái làn da mà bị nhăn. Và khi chúng ta đắp ấy, với những cái người mới dùng ấy thì nó sẽ có hơi cái tê tê của tỏi. Như tôi vừa nói là các bạn hãy dùng một lượng vừa phải. Rồi sau đó chúng ta sẽ tiếp tục tăng liều lượng. Rồi video của mình kết thúc ở đây rồi. Các bạn hãy trải nghiệm đi và cho mình biết kết quả nhé. Tạm biệt các bạn.